Bạn có biết lão Như Lai, người từng vì đệ tử mà tự đoạn một cánh tay của mình, rốt cuộc có kết cục ra sao hay không? Vì cớ gì một vị hòa thượng có địa vị cao quý như vậy lại bị người đời mắng chửi là lão tặc? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé. Khi lão Như Lai mới xuất hiện, ấn tượng lão để lại trong mắt mọi người là một vị hòa thượng hiền lành, thích đứng ra khuyên ngăn, giảng hòa. Thời điểm đó, Diên Khang Quốc sư đang muốn trấn áp các cao thủ muốn làm loạn như đám người cùng phu tử. Lão Như Lai nửa đường xen vào, lấy cớ là muốn làm việc thiện tích đức để can gián cuộc chiến. Trông thì có vẻ như lão đang từ bi cứu người, nhưng thực chất bản tính trong lòng lão hòa thượng này lại cực kỳ tinh vi. Lão muốn nhân cơ hội này để gom hết những cao thủ hàng đầu sắp bị quốc sư xử tử về Đại Lôi Âm Tông, nhằm tăng thêm sức mạnh cho tông môn của mình. Tiếp đó, khi đối mặt với thiếu niên Tần Mục, lão hòa thượng này lại một lần nữa giở chút mưu mẹo. Lão hạ mình xưng hô ngang hàng với Tần Mục, bất kể khoảng cách về tuổi tác và vai vế. Nhìn thì tưởng lão đang coi trọng hậu bối, nhưng thực chất lại là chiêu bài mượn đao sát nhân. Cứ đi nước cờ này của lão đã phơi bày thân phận thật của Tần Mục là giáo chủ Thiên Thánh giáo ra ánh sáng, khiến hắn sau này trên đường về thôn ăn Tết bị kẻ thù truy sát không ngừng. Nghĩ đến đây, việc xưng tỷ tỷ, vị hộ pháp của Thiên Thánh giáo mắng lão là lão tặc vẫn còn là quá nhẹ nhàng rồi đúng không nào? Nhưng nguyên nhân cốt lõi khiến lão bị gán danh lão tặc chính là vì mối thù sâu nặng giữa lão và Mã Gia. Chúng ta đều biết, trước khi Mã Gia trốn vào Tàn Lão thôn, ông vốn là người được chọn để kế thừa vị trí Như Lai của Đại Lôi Âm Tông. Lão Như Lai đối với vị đệ tử này cũng dốc lòng truyền thụ hết võ công và đạo pháp. Thế nhưng chí của Mã Gia không nằm ở chốn tu hành, vì thế theo đúng quy định, ông đã một mình đánh thắng thử thách để xuống núi, trở về làm người bình thường, cưới vợ sinh con. Ngay khi Mã Gia đang hưởng cuộc sống gia đình hạnh phúc, người của Đại Lôi Âm Tông lại cố tình ép buộc ông phải quay về làm Như Lai, thậm chí còn dùng tính mạng của vợ con ông ra uy hiếp. Để bảo vệ gia đình, Mã Gia đã tự đoạn đứt một cánh tay của mình nhằm đền đáp và dứt bỏ ơn nghĩa thầy trò với lão Như Lai. Thế nhưng tông môn này lại nuốt lời, ra tay sát hại vợ con của ông. Mặc dù kẻ trực tiếp ra tay không phải là lão Như Lai, nhưng đó lại là việc lão ngầm cho phép. Thủ đoạn tàn độc hơn cả bọn xấu này, cộng thêm những hành vi giả từ bi khi ngày thường luôn treo khẩu hiệu diệt trừ cái ác, bảo vệ cái thiện để chèn ép Thiên Thánh giáo, khiến cái danh lão tặc mà người ta mắng lão quả thật không an chút nào. Vậy còn việc lão Như Lai nhận lời quốc sư thu nhận đám người cùng phu tử, liệu lão có thực sự để họ an phận dưỡng giả tại Đại Lôi Âm Tông hay không? Câu trả lời là không hề. Ngược lại, lão Như Lai vừa quay đi đã đâm sau lưng quốc sư, suýt chút nữa đã hại thêm cả Diên Phong đế. Gặp lúc Diên Khang Quốc hứng chịu trận bão tuyết lịch sử, người dân vô cùng khổ sở, các đệ tử Thiên Thánh giáo đều lặn lội khắp nơi để giúp nhân dân cứu trợ thiên tai, nhưng lão Như Lai chẳng những không giúp một tay mà còn cho rằng đây là hình phạt của ông trời dành cho cuộc cải cách của Diên Khang, quy kết hoàng đế làm trái ý trời. Vì cái gọi là thuận theo ý trời, lão đã bắt tay với đạo chủ của đạo môn, âm mưu phế truất Diên Phong đế để đưa thái tử lên ngôi. Đúng lúc Diên Phong đế đích thân xuống vùng thiên tai cứu trợ dân chúng, lão Như Lai đã ngầm đồng ý cho đám người cùng phu tử đi ám sát hoàng đế. Khi biết bên cạnh hoàng đế có hộ vệ đi cùng, lão liền cùng đạo chủ đích thân đến Bá Châu vây sát Diên Phong đế. Trong trận chiến đó, lão ra tay cực kỳ tàn nhẫn, chiêu nào cũng chí mạng, đánh nát bấy nguồn sức mạnh thần tạng của Diên Phong đế. Nếu không nhờ có người mù và Mã Gia kịp thời đến cứu, thì lịch sử của Diên Khang e rằng đã bị lão tặc này viết lại rồi. Lão Như Lai lúc bấy giờ mở miệng ra là nói lời đạo lý vì thương dân, nhưng sau lưng lại làm chuyện mưu phản hại vua, làm loạn đất nước. Thế nhưng tính toán giỏi đến đâu cũng không bằng xu thế thời đại thay đổi. Tần Mục sau đó đã cứu sống Diên Phong đế, đồng thời vạch trần âm mưu, tiêu diệt sạch sẽ bè lũ phản nghịch ngay trong ngày thái tử lên ngôi. Nhìn thấy mọi chuyện đã lỡ, lão Như Lai mới rút cuộc tỉnh ngộ. Lão nhận ra mình đã thua và cũng đã sai thật rồi. Để bù đắp lỗi lầm với đệ tử Mã Gia, mong ông trở về gánh vác tông môn, lão Như Lai đã một mình tìm đến Tàn Lão thôn. Ngay trước mặt Mã Gia, lão vung đao tự đoạn đứt một cánh tay của chính mình. Lão nói: "Ta không thể khiến vợ con sống lại, nhưng cánh tay này trả lại cho con, ân oán giữa chúng ta từ nay xóa bỏ." Sau đó, lão từ bỏ tất cả bảo vật cùng danh hiệu Như Lai cao quý, cùng với đạo chủ quy ẩn đến Tiểu Ngọc Kinh, bắt đầu những chuỗi ngày sống bình yên, tự do tự tại. Cho đến khi âm mưu của các vị thần trên trời hoàn toàn bị vạch trần, chân tướng đứng sau những trận thiên tai thảm khốc được làm rõ, Tần Mục dùng đến Nhân Hoàng ấn, kêu gọi tất cả những người mạnh nhất trong thiên hạ đứng lên chiến đấu. Lão Như Lai đang ẩn giật ở Tiểu Ngọc Kinh, khi nghe thấy lời kêu gọi này, đã không hề có một chút do dự, dứt khoát lên đường lao thẳng từ chiến trường thảm khốc nhất tại Thần Đoạn Sơn Mạch. Lần này không còn là vì những toan tính cho tông môn, cũng không phải vì tư lợi cá nhân, mà thực sự là vì sự sống còn của muôn dân. Trên chiến trường, vị lão tặc từng bị người đời căm ghét năm xưa đã tự thiêu đốt toàn bộ sức mạnh của mình, kéo theo một vị thần trên trời đồng quy vu tận. Có thể nói, cả cuộc đời của lão Như Lai tràn ngập những tranh cãi trái chiều. Nửa đời đầu, lão vì bảo vệ lợi ích của tông môn, thậm chí vì cái gọi là ý trời mơ hồ kia mà sẵn sàng bày mưu tính kế, làm ra những ân huệ giả tạo, thậm chí còn nhắm mắt làm ngơ cho việc sát hại kẻ vô tội, hành xử chẳng khác nào một kẻ cực kỳ lọc lõi.
Thế nhưng đến nửa đời sau, lão lại chặt tay chuộc tội. Cuối cùng, đứng trước ranh giới sinh tử của nhân loại, lão đã chọn hy sinh thân mình, lập địa thành Phật, dành lại một cơ hội sống sót cuối cùng cho riêng Khang Quốc. Đây có lẽ chính là điểm cảm động trong người nhất của bộ phim Mục Thần Ký. Nhân vật này không hề bị xây dựng một màu theo kiểu kể xấu xa từ đầu đến cuối, mà vô cùng thực tế và đa chiều. Khi lão ích kỷ đứng trên lập trường của tông môn, lão là một lão tặc đáng ghét, nhưng khi lão đứng trên lập trường của muôn dân và sẵn sàng đánh đuổi tính mạng, lão thực sự là một vị Phật từ bi. Thế gian này vốn dĩ chẳng có ai là thánh nhân hoàn hảo 10 phân vẹn 10, ranh giới đúng sai nhiều khi chỉ cách nhau bởi một lựa chọn mà thôi. Sự hy sinh oanh liệt cuối cùng của lão hòa thượng đã khép lại một cuộc đời đầy dẫy những sai lầm bằng sự cứu rỗi cao cả nhất. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Cùng thảo luận bên dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.